Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi TV giải trí tổng hợp. Thiên Long Bát Bộ là một trong những tác phẩm nổi tiếng nhất của nhà văn Kim Dung, được đánh giá cao không chỉ vì cốt truyện phức tạp và cuốn hút, mà còn vì những tầng ý nghĩa sâu sắc về con người và xã hội. Các nhân vật trong Thiên Long Bát Bộ được xây dựng rất phong phú và đa chiều. Từ Tiêu Phong, một anh hùng kiên cường nhưng gặp phải bi kịch cuộc đời, đến Hư Trúc, người tu hành nhưng lại trải qua nhiều biến cố ngoài ý muốn, hay là Đoàn Dự, một thư sinh yêu thích văn chương và có trái tim nhân hậu. Mỗi nhân vật đều mang trong mình những đặc điểm và số phận riêng, thể hiện sự đa dạng và phức tạp của con người. Tuy nhiên, liệu những nhân vật này có đúng như những gì chúng ta nghĩ hay không, hay là họ còn ẩn chứa những khía cạnh nào khác? Hôm nay, tôi sẽ mang đến cho các bạn góc nhìn đa chiều về nhân vật Đoàn Dự, liệu anh có phải là bậc chính nhân quân tử hay chỉ là kẻ tiểu nhân? Đoàn Dự có xuất thân rất cao quý, mẹ là Đao Bạch Phụng, cha là Trấn Nam Vương Đoàn Chính Thuần của nước Đại Lý. Đến sau này mới biết đó là cha nuôi, còn cha ruột thật sự của anh là Đoàn Diên Khánh, đúng đầu trong tứ đại ác nhân. Tuy nhiên, Đoàn Diên Khánh ngày xưa cũng từng là thái tử Đại Lý chứ không phải dạng tầm thường. Anh có 3 người vợ là Vương Ngữ Yên, Mộc Uyển Thanh và Trung Linh. Cả 3 đều là mỹ nữ sắc nước hương trời, thông minh tuyệt đỉnh, vạn người không có một. Đoàn Dự còn có 2 người anh em kết nghĩa là Hư Trúc và Tiêu Phong, và một đệ tử là Nhạc Lão Tam. Về tính cách, Đoàn Dự là một thư sinh có vẻ ngoài tuấn tú, xuất thân từ gia đình danh giá. Anh thích văn hơn võ, thích đọc sách, chơi cờ, và nói đạo lý hơn là đánh nhau. Đoàn Dự có thể xem là hình mẫu lý tưởng của con nhà người ta. Tuy nhiên, đừng nghĩ Đoàn Dự tốt đẹp mà lầm. Theo quan điểm của tôi, Đoàn Dự là một người tồi tệ, bất nhân, bất nghĩa, bất trung và bất hiếu. Về chữ nhân, Nhạc Lão Tam là đệ tử của Đoàn Dự, dù là một trong tứ đại ác nhân nhưng luôn tôn sư trọng đạo, luôn gọi sư phụ. Y đã nhiều lần cứu Đoàn Dự thoát chết. Trong một lần cứu Đoàn Dự, Nhạc Lão Tam bị Đoàn Diên Khánh hại chết. Đáng lẽ Đoàn Dự nên xây cho Nhạc Lão Tam một ngôi mộ, thắp vài nén nhang để trọn tình cảm. Tuy nhiên, Đoàn Dự bỏ mặc cái chết của học trò và ân nhân của mình, chứng tỏ anh ta là một kẻ đại bất nhân. Về chữ nghĩa, cách đối xử với huynh đệ kết nghĩa, khi Đoàn Dự kết nghĩa với Tiêu Phong, cả hai từng thề rằng tuy không sinh cùng ngày cùng tháng cùng năm, nhưng nguyện chết cùng ngày cùng tháng cùng năm. Tuy nhiên, khi Tiêu Phong chết, Đoàn Dự chỉ biết khóc lóc mà than rằng, trời ơi đại ca, sao đại ca lại nỡ bỏ chúng đệ mà đi. Nếu Đoàn Dự là người chí tình chí nghĩa, anh ta phải tự sát theo Tiêu Phong để thực hiện lời hứa khi kết giao, chứng tỏ là một trang nam tử. Còn nếu không dám chết theo thì khi xưa hứa làm gì? Chỉ là lời nói suông hát. Về chữ Trung, người xưa thường nói, Trung quân ái quốc. Dòng họ Đoàn cai trị nước Đại Lý, và Đoàn Dự là người nối dõi duy nhất của dòng họ, tức tương lai anh sẽ lên ngôi vua, chí tôn Cửu Vũ. Tuy nhiên, anh ta lại tỏ ra vô trách nhiệm. Họ Đoàn lấy võ lập quốc, đó là căn cơ và nguồn cội. Vậy mà vì phụ thân bắt tập võ, Đoàn Dự giận dỗi bỏ nhà trốn đi, thể hiện sự vô trách nhiệm và bất trung với gia tộc. Đừng mang suy nghĩ tự do thích làm gì thì làm để biện minh. Nếu muốn tự do, hãy tự hỏi thức ăn, quần áo, nhà cửa mà anh ta hưởng dụng từ đâu mà có. Xin lỗi, cái thứ miễn phí từ trên trời rơi xuống chỉ có nước mưa và cứt chim mà thôi. Anh được gia tộc cung phụng, ăn ngon mặc đẹp, được giáo dục chữ nghĩa đàng hoàng. Trách nhiệm của anh là phải đáp ứng lại kỳ vọng của gia tộc, đưa Đoàn thị Đại Lý phát triển, chứ không phải giận dỗi trốn nhà đi. Anh ta không nghĩ rằng, trốn giang hồ hiểm ác, một thư sinh trói gà không chặt như anh ta mà lang bạt thì sẽ ra sao. Trong truyện, anh là nhân vật chính nên gặp đủ kỳ ngộ, nào là thần công, mỹ nữ. Nhưng thực tế, nếu trong một câu chuyện khác, có lẽ anh ta không sống sót quá chương 3. Đoàn Dự không có lý tưởng sống cao cả, chỉ biết ham mê sắc đẹp và chạy theo phụ nữ. So với Mộ Dung Phục, Đoàn Dự kém xa một trời một vực. Mộ Dung Phục, dù không tốt đẹp, nhưng ít ra hắn còn có lý tưởng sống cao cả là phục hưng đại yên, không ham mê phụ nữ như Đoàn Dự. Hắn luôn sống và chiến đấu vì mục tiêu, lý tưởng mà dòng họ đặt lên vai, trong khi Đoàn Dự chỉ biết đến phụ nữ, không làm được tích sự gì. Về chữ hiếu, Đoàn Dự không khác gì Dương Khang, chỉ nhìn cha nuôi, không nhận cha ruột, nhưng Dương Khang bị thiên hạ gièm pha, còn Đoàn Dự thì không bị ai trách. Công bằng ở đâu? Công lý ở nơi nào? Chắc công lý chỉ là diễn viên hài ở Việt Nam. Khi biết mình có một người cha là ác nhân mang trong mình thương tật, Đoàn Dự đau lòng vì xấu hổ, không nhìn cha, không cho ông ta một thân phận đúng nghĩa. Có người có thể nghĩ, tại vì Đoàn Diên Khánh ác với Đoàn Dự quá, hại Đoàn Dự nhiều lần. Nhưng xin lỗi, cái Đoàn Diên Khánh hại Đoàn Dự không bằng một góc cách cha Tiêu Phong hại Tiêu Phong. Nhưng khi biết đó là cha mình, Tiêu Phong bỏ qua tất cả, đó mới là đỉnh cao của chữ hiếu, là trang nam nhi đầu đội trời chân đạp đất. Đoàn Dự không nhận cha ruột vì một số hiểu lầm nhỏ nhặt. Vì cha là ác nhân, chứng tỏ anh ta là một kẻ nhỏ nhen,
bất hiếu thấy gió. Hư Trúc phát hiện mẹ là ác nhân nhưng vẫn nhìn mẹ bình thường. Một người bất nhân, bất nghĩa, bất trung, bất hiếu như Đoàn Dự nhưng lại được ca ngợi là anh hùng, hay là do vẻ ngoài đạo mạo nên mọi người đã lầm tưởng. Trên đây là video cảm nhận của cá nhân tôi về nhân vật Đoàn Dự trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ. Còn các bạn có cảm nhận thế nào? Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.